Mỗi vùng đất luôn có những lời hát, vần thơ khắc họa vẻ đẹp thiên nhiên, hồn cốt văn hóa đã được gìn giữ muôn đời. Sapa cũng vậy, được nhiều nhạc sĩ ưu ái dành cho những sáng tác hết sức ngọt ngào. Mỗi ca khúc về Sapa là một sắc thái riêng, nhưng đều mang đến cho người nghe cảm giác nhẹ nhàng, bay bổng, xen lẫn niềm tự hào, kiêu hãnh về một Sapa đẹp, hùng vĩ, thơ mộng. Mây trắng thấp thoáng lô nhô rừng cây, long lanh trong xanh dòng suối dập dìu sắc màu chợ phiên ngọt ngào cánh lê em hót. Mây trắng, rừng cây, sắc màu chợ phiên, tiếng khèn, tất cả những vẻ đẹp đặc trưng nhất của Sapa đã được nhạc sĩ Phùng Chiến đưa vào nhạc phẩm. Để rồi mỗi khi thanh âm vui tươi rộn ràng của Sapa nơi gặp gỡ đất trời vang lên, người nghe đều mong muốn đặt chân đến vùng đất này. Tôi viết bởi vì do tình yêu của mình với quê hương, với Lào Cai, với Sapa, và mình tự hào với nó, cho nên là nó tạo cho mình những cảm xúc, những ca từ nói về Sapa. Sapa luôn là nguồn cảm hứng bất tận của các thế hệ nhạc sĩ. Nhạc sĩ Ngọc Quang với ca khúc Tiếng hát trên đỉnh Hoàng Liên, nhạc sĩ Vĩnh Cát với ca khúc Sapa thành phố trong sương, nhạc sĩ Lê Minh Sơn với ca khúc Mơ em chợ tình Sapa, nhạc sĩ An Thuyên với ca khúc Sapa em thổ cẩm. Còn với các nhạc sĩ Lào Cai thì Sapa là đề tài luôn được ưu tiên trong sáng tác. Bài Hoàng Liên bốn mùa thì ở đấy mình khắc họa được hình ảnh của Sapa, của những cái vườn hoa đỗ quyên và những cái hình ảnh của những đôi trai gái ở miền xuôi hẹn nhau đến Sapa để thưởng thức những cái phong cảnh và khí hậu ở Sapa. Đa phần các ca khúc khác về Sapa thì hay ca ngợi vẻ đẹp của Sapa. Mình thì mình khai thác ở một cái khía cạnh nữa, đó là khía cạnh là cái niềm tự hào của dân tộc. Khi mà chúng ta có một cái đỉnh nhà như thế, đứng ở trên đỉnh nhà và quan sát đất nước đang phát triển là khiến cho người ta cảm thấy Việt Nam chúng ta rất là đẹp. Sinh ra và lớn lên ở Sapa thì đã nghe rất là nhiều ca khúc về Sapa, và khi nghe những cái ca khúc đấy thì em cảm thấy rất là tự hào, bởi vì là Sapa hiện lên trong những cái ca khúc đấy thì một cách rất là đẹp, rất là tuyệt vời ạ. Một mảnh đất sẽ trở nên hữu tình, gần gũi, thân quen hơn nếu có những ca khúc đồng hành cùng sự phát triển. Sapa tự hào khi có những bản hòa ca đầy sức sống của thiên nhiên và lòng người. Những giai điệu bay bổng, những ca từ đẹp đẽ là tình yêu, là tiếng lòng của tác giả, của đất và người Sapa cất lên mời gọi du khách đến với miền đất tươi đẹp này. Dù em trong huyền thoại, đất chơi như ngừng lại.